Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh channel của F.O.X Gromer. Và ngày hôm nay thì mình sẽ mang tới cho anh em một bộ nhóc cam CNC của NASA for Mini cho đầu nòng của TAKEGAWA. Anh em có thể thấy nè. Thì cái này là nắp cam trong suốt nè, cái này là nắp súp bắp, nắp cò của NASA luôn. Này, anh em có thể thấy, nhìn nó sáng bóng luôn đó. Thì cái này là hai cái nắp trên nắp dưới á. Có cái nắp zin mà cái chữ này nó bị ngược á, mình cũng sửa lại cho nó xuôi lại luôn, nhìn cho nó đẹp. Nắp súp bắp rất là bóng, thay thế cái sản phẩm mà nó bị cũ quá, tại vì cái zin của nó xài được một thời gian nào nó cũ xì à. Rồi mình sẽ lắp đặt, mình thay cho anh em coi ha. Anh em coi nè, chiếu chiếu luôn á. Anh em nào cần thì liên hệ mình nha. CNC 3D rất là đẹp luôn. Đây, cái này thì mình sẽ thay vào cái xe phía sau này, xài được một thời gian cũng xì à. Ok, rồi mình cài đặt nha. Quên nói đó, bộ này là 5,4 triệu. Hàng đặt có thể tùy chọn màu sắc, đầy đủ màu sắc cho anh em lựa chọn luôn, màu đen, màu vàng, màu xanh, màu đỏ. Anh em thích cái nào thì có thể liên hệ mình. Bộ này là màu bạc ha. Giờ mình sẽ thay cho anh em coi. Tôi sẽ thay cái này vô đây.
Bộ này là 5,4 triệu. Hàng đó đầy đủ màu sắc cho anh em lựa chọn luôn, màu đen, màu vàng, màu xanh, màu đỏ. Anh em thích cái nào thì có thể liên hệ mình.